Người vợ bất ngờ phát hiện người bạn thân khóc còn đau khổ hơn mình tại tang lễ của chồng. Cô nhớ lại việc chồng mình thường lén ra ngoài vào nửa đêm, còn người bạn thân thì luôn viện cớ từ chối khi cô muốn tham quan phòng tranh của cô ấy. Tất cả những dấu hiệu này dường như đang cố ý che giấu một bí mật, và càng khiến cô sốc hơn khi phát hiện một tấm ảnh trẻ nhỏ kẹp trong cuốn sổ tay của chồng. Gương mặt đứa trẻ này có nét giống chồng một cách kinh ngạc. Jisoo không dám tin rằng chồng mình lại phản bội, nhưng một cuộc gọi từ ngân hàng như dội gáo nước lạnh vào cô. Người ở đầu dây thông báo rằng thẻ tín dụng của Jeon Myung đã quá hạn, yêu cầu trả nợ gấp. Khi kiểm tra kỹ các hóa đơn của chồng, một cái tên xuất hiện thường xuyên làm cô chú ý đến, đó chính là phòng tranh của người bạn thân, và chồng cô đều đặn chi tiêu một khoản tiền lớn tại đó mỗi tháng. Cô vội vàng quay lại xem ảnh của phòng tranh và kinh ngạc nhận ra bức ảnh của đứa trẻ chính là được chụp tại nơi đó. Giờ đây, mọi bằng chứng đều chỉ về một sự thật tàn nhẫn. Chồng cô không chỉ phản bội mà còn có khả năng đã có con với người bạn thân. Nhưng sự thật có thực sự là như vậy không? Sáng sớm hôm sau, Jisoo đã đến phòng tranh. Mọi thứ trong tầm mắt cô đều là đồ dùng trẻ em, và người bạn thân của cô cũng vừa lúc xuất hiện. Tuy nhiên, khi Jisoo về đến nhà, cô kinh ngạc khi thấy mẹ chồng đang bế một đứa trẻ. Sự thật phơi bày trước mắt như một lưỡi dao sắc bén đâm vào trái tim yếu mềm của Jisoo. Mọi sự phản bội và dối trá lúc này như núi lửa phun trào, khiến Jisoo sụp đổ trong khoảnh khắc. Nhưng khi cô chìm trong tuyệt vọng, mẹ chồng đã bật một đoạn video bị giấu kín. Khi hình ảnh mở ra, ký ức đau đớn tràn về khiến Jisoo ngất xỉu, và những ký ức bị lãng quên dần hiện về trong tâm trí cô, mở ra phần sâu kín nhất mà cô không muốn nhớ đến. Nỗi đau chạm đến, lần đầu gặp chồng là ở một góc phố nhộn nhịp. Cô trong trang phục của người mù không may bị Jeon Myung va phải, ngã xuống đất. Jeon Myung lập tức đỡ cô dậy và xin lỗi, còn chủ động đề nghị đưa cô về nhà, nhưng bị Jisoo từ chối ngay lập tức. Nhìn theo bóng dáng cô gái ra đi, Jeon Myung cảm thấy hối lỗi trong lòng, nhưng không ngờ ngày hôm sau Jeon Myung lại gặp cô, nhưng lần này cô không còn là một người mù, mà là một người khuyết tật ngồi trên xe lăn. Sự chuyển biến đột ngột này khiến Jeon Myung tức giận. Anh lập tức chạy đến chặn Jisoo lại, chỉ trích cô là kẻ lừa đảo, nhưng Jisoo chỉ bảo anh đừng quan tâm đến chuyện của người khác. Rồi lúc rời đi, cô giải thích rằng để thể hiện sự hối lỗi, Jeon Myung mời Jisoo đi uống cà phê. Trong cuộc trò chuyện thoải mái, cả hai không chỉ hóa giải được sự ngượng ngùng trước đó, mà còn hiểu nhau sâu sắc hơn. Khi Jisoo biết người đối diện là một nhà văn tài năng, cô lập tức cảm thấy thích thú với anh. Sau nhiều buổi hẹn hò thường xuyên, tình cảm của họ nhanh chóng thăng hoa, từ tình bạn ban đầu dần trở thành tình yêu. Cuối cùng họ đã nắm tay nhau bước vào hôn nhân và sinh ra một cặp sinh đôi đáng yêu, cuộc sống đầy ngọt ngào và hạnh phúc. Nhưng những ngày tháng ấm áp này không kéo dài lâu. Một vụ tai nạn giao thông bất ngờ đã phá vỡ tất cả. Dù cặp vợ chồng giữ được mạng sống, nhưng không may là một trong những đứa trẻ đã ra đi. Cú sốc đau đớn này khiến Jisoo rơi vào tuyệt vọng. Sau khi tỉnh dậy, cô chọn cách quên để tự bảo vệ mình, quên tất cả về những đứa trẻ. Bác sĩ nói rằng nếu cô chạm đến những nỗi đau này một lần nữa, cô có thể rơi vào trầm cảm nặng. Để không để vợ chịu thêm tổn thương nào nữa, Jeon Myung đã bàn bạc với mẹ và quyết định tạm thời mang theo đứa trẻ còn lại ra khỏi ngôi nhà này. Nhưng khi người bạn thân của vợ biết tin, cô đã đề nghị Jeon Myung ở lại bên Jisoo và nói rằng có thể giao đứa trẻ cho mình chăm sóc. Jeon Myung đã đóng gói tất cả đồ đạc của đứa trẻ, cẩn thận lau chùi mọi dấu vết của chúng trong ngôi nhà này, rồi đưa đứa trẻ đến xưởng của người bạn thân. Không lâu sau, Jisoo xuất viện. Cô cảm thấy trong nhà có chút thay đổi, dường như thiếu đi nhiều thứ. Trước sự nghi ngờ của Jisoo, Jeon Myung chỉ có thể giải thích rằng nhà đã được dọn dẹp lớn. Nhưng theo thời gian trôi qua, Jisoo dần nhận ra sự bất thường của gia đình. Chồng cô thường xuyên lén lút ra ngoài vào ban đêm. Mỗi khi cô tò mò hỏi, Jeon Myung luôn nói dối rằng anh ra ngoài mua mì, trong khi nhà vẫn có mì. Và mẹ chồng cũng thường nói những điều vô nghĩa. Jisoo chỉ cho rằng đó là do mẹ chồng muốn có cháu và khao khát tình cảm. Cô ngây thơ cố gắng liên lạc với người bạn thân, hy vọng tìm được chút an ủi, nhưng người bạn lại từ chối với lý do bận rộn. Jisoo cảm thấy một nỗi cô đơn kỳ lạ. Cô đã từng nghĩ đó là do không thể sinh con dẫn đến sự xa cách. Vì vậy tối hôm đó cô đã đề xuất muốn có một đứa trẻ với chồng, nhưng Jeon Myung lại nói rằng bây giờ chưa phải lúc. Điều này rất nghiêm trọng. Jisoo đã nổi giận. Trước tình huống như vậy, Jeon Myung cảm thấy bất lực, vì trong vụ tai nạn trước đó, bác sĩ đã không may chẩn đoán anh mắc bệnh ung thư túi mật, và tình trạng đã ở giai đoạn muộn. Để không để lộ sơ hở trước mặt vợ, Jeon Myung gượng chịu nỗi đau, lấy lý do công việc, nói dối rằng anh sẽ ra ngoài một tháng, nhưng tình cảm dành cho vợ khiến anh khó mà buông bỏ. Mỗi lần ra ngoài, anh lại luôn tìm đủ lý do để nhanh chóng quay về, chỉ để được nhìn vợ thêm vài lần, cho đến khi đã phải đi đi lại lại nhiều lần, anh mới rời đi trong sự tiếc nuối. Tuy nhiên, ngay khi anh bước ra khỏi cửa, cơn đau do ung thư xộc đến như sóng dữ, không còn cách nào chỉ bằng ý chí để chống lại. Sau đó, Jeon Myung đã ở lại khách sạn. Góc nhỏ này đã trở thành chiến trường yên lặng nơi anh đơn độc chống lại bệnh tật. Mỗi khi cơn đau ập đến, anh không thể không dựa vào thuốc an thần.
Để đổi lấy những giây phút bình yên và giảm bớt cơn khổ sở, trong những ngày tháng khó khăn này, anh dốc hết sức lực để hoàn thành bản thảo của mình, chỉ để lại cho vợ một tài sản có thể dựa vào trong tương lai, nhưng không ngờ, Chen Miang đã gặp tai nạn khi ra ngoài lái xe, do tác dụng phụ của thuốc khiến anh mê man, và cuối cùng anh đã gặp tai nạn. Bạn của Chen Miang đã mang bản thảo đến tìm Gisu, người đã phục hồi trí nhớ. Khi biết được sự thật, Gisu cuối cùng cũng hiểu được sự quan tâm chân thành của gia đình. Nước mắt rơi trên má cô, nhưng cũng mang theo sự buông bỏ đối với quá khứ. Vào ngày xuất viện, mẹ chồng và bạn thân đưa con đến đón cô, như Chen Miang đã mong muốn trong những ngày còn sống. Đứa trẻ ngay lập tức nhận ra mẹ mình, tiếng gọi ngây thơ đó như một mũi tên chạm vào nơi mềm mại nhất trong lòng Gisu. Tại khoảnh khắc này, mọi đau khổ và buồn bã như bị tan chảy bởi hạnh phúc bất ngờ này, để lại tình cảm vô hạn dành cho người chồng yêu dấu. Bản thảo cuối cùng của Chen Miang cũng đã hoàn thành, trở thành chứng nhân vĩnh cửu cho tình yêu bất diệt của họ. Để Gisu, trong những ngày tháng sau này, bất kể bão tố ra sao, đều cảm nhận được tình cảm sâu sắc của chồng vượt qua thời gian và không gian.